Cái idiom hôm nay hơi buồn cười một chút, đó là face that only mother could love. Cái cụm này tức là diễn tả về con người nào đó có khuôn mặt nó xấu đến mức mà chỉ có mẹ mới yêu được thôi. Tức là kiểu như người mẹ lúc nào cũng yêu con, nên dù là mặt mũi xấu xí thế nào thì cũng chỉ có mẹ mới yêu được. Cái cụm này thì mình cũng hy vọng ít gặp, nhưng mà nếu gặp thì cũng cẩn thận, bởi vì mình sợ là nó sẽ gặp ở trong những cái bài như là tìm nghĩa đối ngược hoặc là tìm từ mà cùng nghĩa. Ví dụ thế này. Đấy, tất nhiên là chúng ta thấy ngay rồi là face that only mother could love ở đây thì nghĩa bằng nghĩa nào ở trong bốn cái dưới? Tất nhiên phải chọn rồi, nếu nó bắt chúng ta tìm từ đồng nghĩa gì? Là từ này này. Nhưng mà nếu tìm từ trái nghĩa thì tìm thấy ngay thôi là cái này này. Đó, hãy nhớ cho mình là face that only mother could love diễn tả về khuôn mặt của ai đó cực kỳ xấu mà chỉ có mẹ người ta mới yêu được thôi, còn lại thì chẳng ai yêu được đâu. Hy vọng là không gặp cô này.